Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 248 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong số các bệnh lý phụ khoa, có một căn bệnh khá phổ biến thường gặp ở phụ nữ. Tuy đa phần là lành tính nhưng cũng để lại nhiều tác hại ảnh hưởng đến sức khỏe nói chung và sức khỏe sinh sản của chị em phụ nữ nói riêng. Đó là căn bệnh u nang buồng trứng. Đồng hành cùng chương trình hôm nay có bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày cho chúng ta hiểu thế nào là căn bệnh u nang buồng trứng. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một cái căn bệnh thường gặp ở phụ nữ, đó là căn bệnh u nang buồng trứng. Thì mời quý vị nhìn lên màn hình. Đây là cái hình ảnh buồng trứng hai bên của người phụ nữ nha các bạn nhé. Ở giữa là tử cung, đây là cái loa vòi, đây là cái đường dẫn trứng, cái ống dẫn trứng, đây là cái âm đạo, đây tử cung đây. Thì ở người phụ nữ đó nó có hai cái buồng trứng hai bên như trên hình ảnh các bạn thấy đó. Đó là hai cái buồng trứng ở người phụ nữ. Như quý vị đã biết, u nang buồng trứng là một trong những cái bệnh lý phụ khoa thường gặp nhất ở phụ nữ và nó có thể xảy ra ở mọi cái lứa tuổi, từ những cái bé gái chưa đến tuổi dậy thì, chưa có kinh nguyệt, cho đến những cái người phụ nữ đã mãn kinh rồi thì vẫn có thể có những cái trường hợp mà gặp phải cái căn bệnh u nang buồng trứng này. Và thường đó thì cái tỷ lệ mà u buồng trứng nó chiếm khoảng từ 5 đến 10% trong tổng số cái cộng đồng dân cư là nữ, và nó chiếm khoảng 3,6% trong tổng số các cái bệnh lý phụ khoa thường gặp ở phụ nữ. Thì đó là một vài cái con số thống kê về dịch tễ để cho quý vị thấy rằng cái bệnh u nang buồng trứng ở phụ nữ là một cái bệnh rất là phổ biến và hay thường gặp. Và quý vị cũng biết rằng buồng trứng đó nó là một cái cơ quan nội tiết của người phụ nữ. Nó có cái chức năng là tiết ra các cái nội tiết tố của nữ, và nó cũng tạo ra trứng để cho nó gặp tinh trùng và nó thụ thai. Thì bất kỳ một cái sự tăng sinh nào đó mà xảy ra ở buồng trứng thì nó sẽ có thể tạo ra cái u nang. Nhiều cái nghiên cứu người ta thấy rằng một người phụ nữ trong suốt cuộc đời của họ ít nhất là họ bị một lần là bị mắc cái bệnh u nang buồng trứng này, và thông thường thì nó lành tính và nó không có gây hại cho sức khỏe của người bệnh, và nó cũng không gây ra bất cứ một cái triệu chứng khó chịu nào cho người bệnh. Vậy thì chúng ta định nghĩa u nang buồng trứng là gì? U nang buồng trứng đó, nó là một cái khối giống như là một cái túi, và nó có cái vỏ bọc ở bên ngoài. Cái u nang buồng trứng này thì nó có thể có ở một buồng trứng hoặc là cả hai bên buồng trứng của người phụ nữ. Và ở bên trong cái túi đó thì nó chứa dịch trong, hoặc là nó chứa những cái chất bã giống như là bã đậu vậy. Và nó có thể phát triển bất thường ở bất kỳ vị trí nào của buồng trứng. Nó có thể xảy ra ở hai bên hoặc là cũng có thể chỉ xảy ra ở một bên thôi. Đó là cái định nghĩa khái quát nhất về u nang buồng trứng là gì. Phần thứ hai chúng ta đi tìm hiểu đó là phân loại cái u nang buồng trứng. Để phân loại thì người ta dựa vào những cái đặc điểm sau đây. Thứ nhất là dựa vào cái cấu tạo của cái khối u nang đó, dựa vào cái tính chất của cái khối u cũng như là các cái thành phần ở bên trong cái khối u đó, mà người ta chia ra làm hai loại cái u nang buồng trứng, đó là u nang cơ năng và u nang thực thể. Thứ nhất là chúng ta đi tìm hiểu về cái u nang cơ năng. Cái u nang cơ năng đó, đây là một cái loại u nó được hình thành do cái sự rối loạn về nội tiết của buồng trứng ở người phụ nữ. Về mặt giải phẫu thì cái u cơ năng này nó không ảnh hưởng đến cái cấu trúc giải phẫu của buồng trứng. Và người ta chia ra làm ba cái loại u cơ năng khác nhau. Thứ nhất là cái nang bọc noãn. Đây là một cái nang nó đã đủ trưởng thành nhưng mà nó không vỡ ra. Thay thế vì khi mà trứng nó đã chín rồi đó thì nó sẽ có cái hiện tượng phóng noãn, hay chúng ta còn gọi là sự rụng trứng đó. Nhưng mà ở cái nang bọc noãn này thì nó không có cái hiện tượng phóng noãn, và cái nang này nó cứ tiếp tục nó lớn lên và nó có thể to từ 5 đến 8 cm, và nó có thể làm cho cái người phụ nữ này chậm kinh nguyệt. Thứ hai là cái nang hoàng thể. Nang hoàng thể này thì nó được hình thành sau khi mà nó đã phóng noãn rồi thì nó vẫn tiếp tục phát triển, và thường thì ở bên trong nó có chứa rất là nhiều dịch. Cái loại thứ ba đó là cái nang hoàng tuyến. Thì cái nang này đó nó được hình thành thường là ở trên những cái người có cái tiền sử bị thai trứng hoặc là ung thư cái nguyên bào nuôi. Cái nhóm u nang thứ hai là cái u nang thực thể.
Thì ở những cái u nang thực thể này thì nó có cái biến đổi về mặt tổ chức giải phẫu của buồng trứng, và vì vậy mà nó có cái nguy cơ xảy ra cái ung thư hóa ở những cái nang thực thể này. Và cái u thực thể này thì nó cũng chia ra làm nhiều cái loại như sau. Thứ nhất là cái u nang nước, thì đây là một cái loại mà hay gặp nhất, tức là nó có một cái túi và ở bên trong nó thì nó có dịch trong, và thường thì nó có cái vỏ mỏng ở bên ngoài. Và đối với cái nang nước này đó thì thường là nó lành tính. Nhưng mà nếu mà ở trên bề mặt của cái nang nước này đó mà nó xuất hiện, nó tăng sinh nhiều cái mạch máu để nuôi nó, và nó có những cái u nhú ở trên bề mặt hoặc là ở bên trong cái lòng của cái u đó, thì đây là những cái dấu hiệu chúng ta có thể nghi ngờ nó sẽ diễn biến, nó chuyển thành ung thư nhé. Thứ hai là cái u nang bì, hay người ta còn gọi là u quái. Bởi vì ở bên trong cái khối u đó thường thì những cái nguyên bào đó nó sẽ phát triển, nó sẽ biệt hóa thành những cái cơ quan như là tóc, như là móng, hoặc thậm chí là có cả xương ở trong những cái khối u đó nữa. Cho nên là người ta gọi là cái u quái là vì vậy. Trước đây khi mà cái nền y học nó chưa được phát triển như ngày nay đó, thì có rất là nhiều người ta không có giải thích được tại sao, và một số những cái ông thầy bùa đó thì ông có nói rằng đây là những cái trường hợp mà bị ểm bùa ngải, cho nên là ở trong những cái bướu trong cái bụng của người phụ nữ nó có xương, có tóc, có móng vân vân, thì đó không phải là bùa ngải gì đâu các bạn nhé, mà đây chính là một cái dạng gọi là cái u quái đó, hay là người ta còn gọi là cái u nang bì là như vậy các bạn nhé. Thứ ba là một cái dạng u người ta gọi là cái u nang nhầy, thì ở bên trong những cái túi đó nó có những cái dịch màu vàng đặc, thường là rất là dính. Nếu mà trường hợp mà nó bể ra thì nó có thể dính vào các cái tạng ở trong ổ bụng, rất là nguy hiểm các bạn. Thứ tư là cái nang lạc nội mạc tử cung, thì ở trong cái lòng tử cung ấy, nó có một cái lớp nội mạc. Bình thường thì nó chỉ có nằm ở bên trong cái lòng tử cung thôi, nhưng mà vì một cái lý do nào đó mà nó có thể lạc ra những cái vị trí khác. Và khi mà người phụ nữ đến cái ngày hành kinh ấy, thì thường xuất hiện những cái dấu hiệu đau rất là nhiều ở những cái vị trí khối u đó. Thì do cái nội mạc tử cung đó nó cũng phát triển theo cái chu kỳ kinh nguyệt, mà nó làm cho cái khối u nó to lên và nó gây rất là đau đớn cho người phụ nữ, mà người ta còn gọi là hiện tượng thống kinh. Phần thứ ba là chúng ta tìm hiểu một số các cái nguyên nhân gây ra cái hiện tượng u nang buồng trứng này. Thì hiện nay đó nó chưa có một cái nguyên nhân cụ thể chính xác nào. Tuy nhiên người ta thấy có một số các cái yếu tố nguy cơ sau đây. Thứ nhất là đối với lại những cái đối tượng mà có cái tiền sử hay sảy thai đó, thì nó rất là dễ mắc cái chứng u nang buồng trứng. Thứ hai nữa là đối với những người mà dậy thì sớm, có kinh nguyệt sớm, thì đây cũng là một cái tiền đề để nó dẫn tới cái u nang buồng trứng. Thứ ba nữa là đối với những cái phụ nữ mà thừa cân béo phì, thì người ta cũng ghi nhận cái u nang buồng trứng hay xảy ra ở những cái nhóm đối tượng béo phì này. Thứ tư là do rối loạn nội tiết. Thứ năm là do sử dụng thuốc tránh thai không có hợp lý, lạm dụng cái thuốc tránh thai, đặc biệt là đối với những cái phụ nữ thường sử dụng cái thuốc tránh thai khẩn cấp, thì người ta cũng ghi nhận ở cái đối tượng này có nhiều cái khả năng bị nang buồng trứng hơn là ở những cái nhóm đối tượng khác. Thứ sáu là ở những cái người phụ nữ mà mang thai đó, thì nó cũng gặp cái hiện tượng xuất hiện những cái nang buồng trứng ngay trong cái giai đoạn mang thai. Thì thông thường thì khi mà chấm dứt thai kỳ thì cái nang đó nó cũng sẽ được biến mất. Cuối cùng là do cái yếu tố di truyền, thì người ta thấy rằng ở những cái gia đình có mẹ, có chị em gái bị u nang buồng trứng, thì cái người phụ nữ đó cũng có nguy cơ cao hơn là những cái nhóm đối tượng khác. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị về cái khái niệm u nang buồng trứng là gì, phân loại u nang buồng trứng và một số cái nguyên nhân đưa đến cái hiện tượng u nang buồng trứng này. Trong chương trình tuần tới thì chúng ta tiếp tục tìm hiểu về các cái triệu chứng lâm sàng, các cái xét nghiệm và các cái phương pháp điều trị u nang buồng trứng. Mời các bạn đăng ký kênh để theo dõi những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi. Và bây giờ mời quý vị nhìn lên màn hình để chúng ta nhìn một số các cái hình ảnh về cái u nang buồng trứng nhé. Đây là cái buồng trứng bình thường của người phụ nữ này các bạn. Đây là tử cung, hai bên là hai cái buồng trứng. Đây là cái u nang buồng trứng. Đấy, đây là đa nang nha các bạn nha, rất là nhiều những cái nang nhỏ nhỏ ở trên này. Đây là cái tử cung.
Đấy, các bạn thấy không? Nó phình ra rất là lớn. Đây gọi là cái đa nang buồng trứng nha. Đây là một cái đa nang buồng trứng nữa là ở bên tay phải. Còn đây cái buồng trứng khỏe mạnh thì nó nhẵn nhụi như thế này. Đấy là một số các cái hình ảnh về u nang buồng trứng. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về khái niệm u nang buồng trứng, các nguyên nhân và phân loại u nang buồng trứng. Trong chương trình tuần tới, chúng tôi sẽ trình bày phần tiếp theo, đó là triệu chứng, biến chứng và các phương pháp điều trị u nang buồng trứng. Mời quý vị cùng đón xem. Cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón nhận những video mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.